rồi, hết rồi, hết quả bông rồi. Hết quả bông rồi. Đang léo quá. Wow, đẹp quá mấy bạn ơi. Không ai la gì vậy? Chưa? Cưới vợ chưa? Chưa cưới hả? Còn à? Anh chẳng được gặp Lam không? Ai? Lam lùn á. Bự con không? Hả? Trắng đúng không? Con nhỏ lùn đó. Ủa, ở trên không? Hả? Gặp. Ở sớm không? Tay vậy trời. Trời năm ngoái bắn ở em điểm. Đập nó mà quay đồng. Cái máy anh ba quay nè. Cái máy anh ba quay nè, quay cái đó gì? Đá cho quay. Nè, đây quay anh ba quay nè. Cái máy ba anh ba nè. Cầm đi. Hết. Hết chưa? Về. Lép không trời.
Hết trơn rồi, hết trơn rồi, hết rồi, có 5 phút đi chạy, bắn 15 phút mà, bắn 5 phút cũng hết tiền của bắn này. Gì hết rồi đó hả? Hết rồi.